có y B đi nha, hoặc là bước sang cái mẫu tiếp theo có thể là 10 điểm đó có y B luôn thì có thể là 5/10, 10/10 đó. Thì giả sử mình xem được 3 mẫu, mình xem được 3 mẫu, mẫu 5/10, mẫu 10/10, rồi mẫu 2/10 hoặc là mẫu 0/10 thì mình đánh giá là cái mẫu cái mẫu đó, là 0/10 thì đánh giá là các bạn đó. nhưng mà nó sẽ rất là nó dựa vào rất là nhiều vào cái kinh nghiệm của các bạn. Do đó là cái buổi thực tập này cô muốn các bạn xem mẫu trên 10 điểm khác nhau và đánh giá và có khả năng là mình phân bổ 10 cái điểm đó cho nó đều đó nha. Mình sẽ tập phân bổ 10 cái điểm đó cho đều, tại vì mình xoay cái kính hiển vi á, mình xoay thành 10 điểm đó sẽ cho nó đều, và mình đánh giá mỗi điểm đó là có hay không, bao nhiêu gì đó. Còn cái việc mà mình làm cái bảng để mình phân loại nó sẽ rất là cần những cái kinh nghiệm của các bạn. Khi mà các bạn làm quen tay rồi thì bạn sẽ biết. Có thể lúc đầu mình sẽ hơi khó khăn, nhưng mà khi mình quen rồi bắt đầu mình thấy mình xem mẫu đó, mình xem mẫu là mình biết được nó mức độ nào luôn. Dễ thì không phải học, khó thì học. Đúng rồi, đó là nghĩa là nó sẽ cần những cái khả năng thiên tài của các bạn nha, phát huy ra, đừng có giấu trong người nữa, phải phát huy ra. It will also help if your microscope eyepiece has a grid like this. So you can place the grid and then you move using this grid. So that's one, we call it microscopic field. So one microscopic field is the whole view that you see in the eyepiece without moving the slide. Okay, so this is your one microscopic field. Then you mark where you started and then you move it. So for the next, so here you can see the EHP spores. Then you have lipid globules. The lipid globules have different sizes, but the spores are more or less uniform in size. So you can help make a severity grading, choosing the field that you examine if you will have a grid on the eyepiece. So the micrometer, the micrometer eyepiece should, the micrometer disc should be placed in the eyepiece of the microscope. You can purchase this one. How do we grade by using that grid? By just knowing where the location is, where your microscopic field one, and then you move it, the next microscopic field, using this grid as the demarcation line for each microscopic field. It's kind of difficult because we will only see this at 400 magnification. 400. You cannot, yeah, 400x. So you cannot see it at 100. That's why it, like, you really need to. It's very it can be time consuming for new learners, but can be easy once they get the hang of doing it. Don't be impatient. We have 2 days, so we have not yet dissected. So she will learn about that. Does she work in the lab? Okay, very good. To ask questions now, but you will see later if how difficult or how easy it can be for you. Cái kính hiển vi của mình có chạm đến không có? Cái này có kính cho nhìn thấy 4. What about the microscope? Only 100 is. The microscope only 100 is. One for each person? No, the microscope. That's kind of only 100 is. With one eyepiece? Is it on the lens on the mirror? 100 is okay. Yeah, 100. Actually,
in the objective. Yeah. There's 4, 10, and 40. Yes. So we will examine by the 40. 40. 40. Okay. Yeah. So 40 times 10 in the eyepiece is 400 magnification. Mình xem trên cái kính là 40 x vô 40 x thì 400 có nghĩa là 400 400 x hay là 400 x không? 4 tiếng Anh gọi là 400 multiplication thì có nghĩa là 40 x. 40 nhân 10 là 40, còn 100 nhân 10 là 1000 đó. Mình xem trên cái thể kính 40 x. Là cô giải thích đó, nghĩa là nếu mà cô cái cách cô nói ra là nhân cho 10 là 400 thì 400 không phải là 400 x mà là 400 multiplication gì đó, 400 chứ không phải là 400 x. 40 x nghĩa là 40 x thì cô nói là cái thể kính là 40 x nhưng mà khi mình xem á thì mình xem thực tế là 400. Lên 10 đó là 400. Nói chung là nó tóm lại là 40x á. 40x. Thì cái thể khi mình xem trên 40x á mình sẽ có cái thang luôn, có cái thang nữa. Cái thang cái lưới đó thì có hả? Nó phải cắt trên cái vật kính cái lam này mới được mà mình không có cái lam này. Lấy cái thước được không? Tất cả nó không cắt được. Chỉ mình đừng có cắt vật kính không thể cắt cái không, mình mua thôi, cái lam này cắt vào. mua là cắt dính thôi. Không, nhưng mà cái đó nếu mà không có thì mình làm sao cũng được. Trang bị sao? Cái đó dễ mà, cái đó mua kia gắn vào. Cái đó cái lau này mình có thể sẵn để sẵn. Không làm sẵn, có cái thang luôn, có cái thang để thước kính luôn. Có cái loại thang nhỏ. Hả? Đây nó nhỏ có thì có phải cắt trên sẵn trên độ. Nhưng mà không sao, tại vì cái đó nó sẽ giúp cho mình là phân biệt được cái khoảng cách mà từ điểm này sang điểm kia thôi. Còn nếu mà mình thực tập quen tay rồi đó mình sẽ tự động mình thấy. Và kính 40 dễ mà, 100 mới có chứ 40 dễ mà. Xây vòng đều nó được mà. 100 mình xây mới có chứ 40 mình xây dễ. 40 hầu nhất các bạn này là nhất là các bạn sinh học này nè, hay là những bạn học nuôi trồng thủy sản thì cũng đã xem vật kính 40 quen tay rồi. 100 thì có thể có chứ 40 thì dễ mà. Okay, so for example, in this image, this is one infected cell with many spores. Another cell with many spores, another cell with many spores. But here you find cells without spores. So you have to really move around the microscope to find it. Here it seems heavy. But if in the whole sample you only see this in one spot, the other spot would have none, then I would not say it's high. Yeah. So it depends on the sample. So you have to practice doing it with many samples before you can really confidently say that you're able to say whether it's low, moderate, or high. 1, 2, 3, or 4. So you can even say just 1, 2, 3. No? Never mind about the 4. So it would correspond to low, moderate, and high severity level. Okay, so I will show again this photo when before we do the laboratory exercise. Okay. Thì cái hình này á, là cái hình mà mình xem mình sẽ thấy trên kính hiển vi nè. Những cái mũi tên mà cô chỉ kế bên á, có cái vòng tròn lớn, cái vòng nó không đều á là cái tế bào á, và bên trong cái tế bào có những đốm nhỏ là cái bào tử IHB đó. Bên đây cũng vậy, bên kia cũng vậy đó. Nhưng mà mình thấy là cái khu vực này nè, cái khu vực phía trên này nè là khỏe, tế bào khỏe nè, nó không có những cái đốm này, đó là tế bào khỏe đấy. Nhưng mà nếu mà mình xem hết cái mẫu của mình, nó chỉ có khu vực này và bị thôi thì mình cũng không có đánh giá là nó bị nặng đó, tại vì nó chỉ có một khu vực thôi, còn những khu vực khác vẫn khỏe thì mình có thể đánh giá là 1 hoặc 2 thôi, chứ mình không nên là đánh giá 4, đúng không?
nghĩa là con tôm nó chỉ mới bị, thấy không? Nó mới bị thôi. Thì cô sẽ chiếu lại những cái ảnh này cho mình xem để mình quen. Okay. So when you examine the hepatopancreas, get a small sample of it. Our target is EHP, but in our experience, we also saw other things in the hepatopancreas. So I'll show you what we saw. Okay. So in the hepatopancreas, the diagram I showed you earlier shows that it's a highly branched organ. Each tubule is like a finger. So tubule, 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 tubule. So in a DOC 30 shrimp, so that's about, from the hatchery, how many days is it? 1 month before stocking. Yeah. Then DOC 30 is about 60-day-old shrimp from hatching. Yeah. Maybe would have about maybe, let's just say 100 tubules in the hepatopancreas, 100 fingers of the hepatopancreas. Not all of them could get infected. That's why we have to get the sample in the center, because that's the oldest part. And the parasite, that's the first part that the parasite comes in contact with, coming from the stomach. Okay? So this is the hepatopancreas of a post-larva. So the tubules are here. The tip of the tubule should be rounded. Okay? So I think if you do a microscopy of hepatopancreas, it's easy to see the tip of the tubules to be rounded like this. But in some samples, we see these constrictions. So the tips are not rounded. They're like they've been squeezed. Okay? Now, the hepatopancreas grows from this part outside through the tips of the tubules. These are the growing areas here with the actively dividing cells. So if the actively dividing cells are in this constricted part, then the growth will be affected. And this is not because of BHP. This is still poorly understood, but it could be due to bacterial infection and other diseases. So when you do fry quality assessment, some people do not do microscopy anymore. You just do PCR. Negative for this, negative for this, negative for this. It may be negative for all viruses and EMS, but it could have this. So it will still give you slow growth. Because if the growing points are not like this, they're abnormal, then it can affect their growth. Now these are tubules of the hepatopancreas. See, these ones are when they're bigger, but it's not translucent like this. It's brown because of bacterial infection. So if bacterial infection happens in many tubules, it can also result to slow growth, because these tubules here become non-functional. The shrimp is not dead, but part of its digestive organ is not functioning anymore. And this can easily be seen by microscopy. So if the post-larva assessment only includes PCR, then you will miss these things here. You will miss bacterial infection that may have occurred in the hatchery, or bacterial infection that is occurring in the pond. So we call it granulomatous HP tubules. When you have a granuloma, there's a reaction to an infectious organism that caused the tubule to become non-functional. It does not work anymore. It's to become longer and thinner. Instead of becoming
longer it becomes filled with fiber cells and blood cells to enclose the pathogen. So it becomes non-functional. It's like scar tissue. If we hurt ourselves, okay, so it becomes swollen. Now when